Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc túi bò hóng dễ thương như thế này đây. Mình hướng dẫn cho các bạn rất là chi tiết và cụ thể luôn ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Với cái mẫu móc này thì các bạn sẽ móc len sợi tùy thích nha. Mình sẽ móc cái len Yavu này nè, mã màu xanh ha. Và các bạn sẽ chuẩn bị cho mình kim móc là 4.5mm, 4mm cũng được luôn ha. Trong cái khoảng này đều được, tại vì cái túi của mình nó cũng to á. Rồi các bạn chuẩn bị cho mình một cái cọng dây xích. Nếu mà bạn nào không có dây xích thì chúng ta sẽ làm dây quai len luôn ha. Ở nhiều clip trước mình đã có hướng dẫn cho các bạn móc dây quai len rồi. Và cái khoen tròn gập như thế này, rồi cái phần nút hít đó các bạn, để mà chúng ta may vô cái chiếc túi nha. Bơm bơm này nè thì mình đã có hướng dẫn ở clip trước rồi. Mình làm bằng len miêu bò nè, và mình tạo cái cục bơm bơm nhỏ là 35 vòng, mình chập đo lại mình quấn 35 vòng ha. Còn bơm bơm to thì mình chập đo lại và quấn 60 vòng. Các bạn sẽ làm bằng tay hoặc là làm bằng dụng cụ đều được. Mình sẽ để link hướng dẫn ở bình luận ha. Còn cái màu của phần mắt đó là mình sẽ phối màu len miêu 125g, màu số 21. Bạn nào không có thì mình sẽ làm màu trắng luôn ha. Và tất cả những cái nguyên liệu này là mình có cung cấp hết đó các bạn. Nếu mà bạn nào mà muốn móc giống mình cũng như là phối giống mình thì các bạn sẽ liên hệ cái Zalo ở phía trên màn hình ha. Và cái phần mắt này nè, mình sử dụng mắt là 8mm nha. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn. Các bạn sẽ đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên 2 mũi móc xích. Và bây giờ chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 12 mũi móc kép ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 và 12. Rồi các bạn sẽ kéo cái này cho nó khít lại. Và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Kéo lại một lần nữa, móc lên 2 mũi móc xích để móc hai móc thứ hai. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Những cái chân móc còn lại các bạn cũng sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc kép luôn ha. Và chúng ta sẽ móc tới cuối hàng. Đến cuối hàng thì chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên này, kết thúc hàng móc. Và chúng ta có được là 24 chân móc. Các bạn móc lên một mũi, 2 mũi móc xích ha. Móc hàng móc thứ ba, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc kép. Chân móc thứ hai, 2 mũi móc kép cùng một chân. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm móc này cho mình tới cuối hàng luôn ha. Một mũi móc kép rồi tới 2 mũi móc kép cùng một chân, và chúng ta sẽ móc tới cuối hàng. Mình đã móc xong hàng móc thứ ba rồi, và tổng số chân móc hiện tại sẽ là 36. Các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích để móc hàng móc thứ tư. Đâm kim vào hai chân móc đầu tiên, móc mỗi chân là một mũi móc kép nha. Chân móc thứ ba chúng ta sẽ móc là 2 mũi móc kép cùng một chân. Lặp lại cái cụm móc này cho mình tới cuối hàng luôn ha. Một kép, một kép và 2 mũi móc kép cùng một chân. Và các bạn móc tới cuối luôn nha. Cuối hàng móc thứ tư thì các bạn sẽ trượt mũi và kết hàng ha. Móc lên 2 mũi móc xích để móc hàng móc thứ năm. Đâm kim vào 3 chân móc đầu tiên, móc mỗi chân là một mũi móc kép. Chân móc thứ tư các bạn sẽ móc là 2 mũi móc kép cùng một chân. Và các bạn sẽ móc cái cụm này tới cuối hàng ha. 3 lần một kép và 1 lần 2 kép. Mình đã móc xong hàng móc thứ 5 rồi. Và cái phần điện thoại thì mình đã vừa nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên trên cái phần thân túi luôn ha. Bạn nào mà ốm cái này chưa vừa thì chúng ta có thể là tăng thêm một hàng nữa rồi chúng ta hả lên phần thân ha. Thì ở đây là 3 lần một kép và 1 lần 2 kép. Và các bạn muốn tăng thêm một hàng nữa thì hàng tiếp theo chúng ta sẽ móc là 4 lần một kép và 1 lần 2 kép, lặp lại như thế cho tới cuối hàng luôn ha. Và bây giờ chúng ta sẽ móc lên hàng móc thứ 6 nha. Ở cuối hàng móc thứ 5 thì chúng ta có 5 x 12 sẽ là 60 chân móc á các bạn. Ở hàng móc thứ 6 thì chúng ta sẽ móc mỗi chân là một mũi móc kép nha.
Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc từng chân móc, mỗi chân là một mũi móc kép ha. Các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn. Và chúng ta có 60 mũi móc kép. Và lên hàng móc thứ 7, thứ 8, thứ 9, thứ 10 hoặc là lên cao nữa ha. Để coi coi mình sẽ làm bao nhiêu là hàng móc nha, rồi mình sẽ báo với các bạn. Hoặc là chúng ta sẽ móc tới cái độ cao mà chúng ta mong muốn, rồi sau đó là chúng ta sẽ móc cái hàng viền lại ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc những cái hàng móc mũi móc kép nha các bạn. Mỗi chân thì chúng ta sẽ móc là một mũi móc kép. Chúng ta kết thúc cái hàng tăng mũi là bao nhiêu mũi, thì chúng ta sẽ móc những cái hàng tiếp theo là bằng với cái số mũi mà cuối cùng. Ví dụ như ở đây là 60 thì mình sẽ móc là 60 mũi móc kép cho tất cả các hàng. Còn các bạn móc 72 á, thì chúng ta sẽ móc là 72 mũi móc kép cho mỗi hàng ha. Rồi như vậy thì chúng ta sẽ móc tới cái độ cao mà chúng ta mong muốn. Mình đã móc tới cái hàng móc thứ 15 rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ làm những cái hàng viền mà mũi móc đơn ha. Để cho cái túi này nó gom vô một xíu nè các bạn, nó đang bè ra. Như vậy thì chúng ta sẽ móc mỗi hàng là 70 60 mũi móc đơn ha. Chúng ta sẽ móc tổng cộng là 3 hàng. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc hàng móc thứ 16 này với 60 mũi móc đơn, rồi móc hàng móc thứ 17 và hàng móc thứ 18, mỗi hàng là 60 mũi móc đơn nữa ha. Rồi các bạn móc tới cái hàng thứ 18 thì mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã móc xong 3 hàng mũi móc đơn ở phía trên túi này các bạn. Móc lên một mũi móc xích đi, rồi chúng ta sẽ cắt cái cọng len này luôn ha. Các bạn sẽ xỏ qua kim khâu len, rồi chúng ta sẽ giấu cái phần len này luôn, đưa nó vô ở phía trong nha. Rồi còn bao nhiêu len thì chúng ta sẽ cắt bỏ luôn. Và bây giờ ở cái phần kết hàng á, mình sẽ để ra phía sau ha. Giờ mình sẽ làm cái khoen này nè. Mình sẽ thay cho cái phần mình sẽ móc nó vô ở bên đây luôn ha các bạn. Móc nó ở đây nè. Rồi bên đây thì chúng ta cũng sẽ móc nó qua. Rồi cái phần dây xích này một lát nữa các bạn sẽ bỏ nó vô. Một lát nữa các bạn sẽ khâu cái phần nút hít đó vô ở chính giữa luôn ha. Nè, nút hít ở chỗ này nè. Các bạn sẽ may cái phần này ở bên đây ha. Rồi cái phần nhỏ này thì ở bên đây nè. Ở đây chúng ta gỡ ra gỡ vô cho nó dễ. Rồi những ở clip trước mình đã có hướng dẫn cái cách may nút hít này nhiều lắm rồi ha. Và bây giờ chúng ta sẽ móc cái phần trang trí cái con mắt á các bạn. Giờ con mắt á, thì chúng ta sẽ làm 2 mảnh giống hệt nhau ha. Bạn nào mà móc cái túi mà nó ra size nhỏ thì chúng ta sẽ móc 3 hàng thôi. Còn bạn nào móc cái túi mà nó ra size to thì các bạn sẽ móc 4 hàng ha. Và kim móc của chúng ta sử dụng sẽ là kim móc 3mm nha. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích, móc vào vòng tròn này 8 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8, kéo rút nó lại và chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên này, móc lên một mũi xích để móc hai móc thứ hai, đâm kim vào từng chân móc, móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn nha. Và các bạn sẽ móc tới cuối hàng luôn. Đến cuối hàng thì chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Vậy là chúng ta được là 16 chân móc ha. Móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn, chân thứ hai 2 mũi móc đơn cùng một chân. Và các bạn sẽ lặp lại cái cụm móc này cho tới cuối hàng luôn ha. Một mũi móc đơn rồi 2 mũi móc đơn cùng một chân. Cuối hàng các bạn sẽ trượt mũi và kết hàng ha. Chúng ta có 24 chân móc. Rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích,
để móc hai móc thứ tư. Chân đầu tiên 1 mũi móc đơn, chân thứ hai 2 mũi móc đơn cùng một chân, chân thứ ba 1 mũi móc đơn. Lặp lại cái cụm móc này cho mình tới cuối hàng luôn ha. 1 đơn, 2 đơn và 1 đơn. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và kết thúc hàng móc. Móc lên một mũi xích rồi các bạn sẽ cắt len. Như hồi nãy mình nói đó, bạn nào mà móc cái túi đó ra nó hơi nhỏ thì các bạn sẽ móc 3 hàng thôi ha. Túi to thì to như mình nè thì các bạn sẽ móc 4 hàng để cho nó phù hợp với cái chiếc túi đó các bạn. Để thôi túi lớn mà móc 3 hàng nó sẽ nhỏ ha. Rồi các bạn sẽ giấu cái cọng len này luôn nha. Ta xỏ qua kim khâu len nè. Các bạn giấu nha. Rồi các bạn sẽ dán hai cái mảnh này nè ở phía dưới ba cái hàng móc này ha. Chúng ta sẽ dán khít lại vô như thế này. Và hai con mắt thì chúng ta sẽ để nó như thế này ha. Rồi các bạn sẽ lấy kem nến các bạn dán đi nha. Các bạn sẽ lấy len màu trắng và kim móc 4.5 ha. Chúng ta sẽ tạo ra 36 mũi móc xích. Cắt chừa ra một đoạn len nha các bạn. 1 2 3 4 5 6. Sau khi các bạn móc xong 36 mũi móc xích thì chúng ta cũng sẽ cắt ra một cái đoạn len luôn ha. Cắt len nha. Rồi mình sẽ xỏ cái cọng này qua kim khâu len ha. Từ hàng thứ hai nè các bạn, nó giống như qua bên đây ha. Rồi các bạn sẽ đâm kim ở hàng thứ hai nè xuống tới hàng thứ năm á các bạn nè, ở đây nè 1 2 3 4 5 ha. Bên đây chúng ta cũng đếm là 1 2 3 4 5. 5 là ở cái chân này nè. Rồi chúng ta sẽ kéo cái cọng này vô. Rồi đưa nó xuống hàng thứ năm ha. 1 2 3 4 5. Rồi các bạn coi nó đều chưa? Mình thấy nó như vậy là cũng được rồi nè các bạn. Rồi như vậy là mình sẽ gắn vô. Cái chân to thì mình để ở phía dưới nè. Các bạn sẽ đâm kim qua cái chân này ha. Kéo một cọng len của bơm qua. Rồi chúng ta sẽ cột lại. Cột 3 cọng này lại nè. Cái nhỏ ở phía trên thì các bạn cũng sẽ cột tương tự ha. Như vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn móc thành công cái chiếc túi bồ hóng này rồi ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu túi này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.